tôi đã làm một chiếc ghế đặc biệt, có thể để tôi trốn vào trong mà không bị phát hiện. Mỗi khi đêm đến, người phụ nữ tôi yêu sẽ ngồi trên người tôi. Tôi là một thợ thủ công bình thường. Gần đây tôi nhận được một đơn hàng đặc biệt. Họ yêu cầu tôi làm một lô hàng lớn. Đây là một cơ hội hiếm có. Tôi sẽ cố hết sức để chắc chắn rằng làm hoàn hảo tất cả các ghế. Tôi thậm chí bắt đầu tưởng tượng, nếu có thể, tôi hy vọng có thể ở cùng với những chiếc ghế này trên toàn thế giới. Ý nghĩ này càng ngày càng mạnh. Cuối cùng tôi thậm chí còn bắt đầu nghĩ ra một kế hoạch bí mật, biến một chiếc ghế thành không gian để giấu người. Đột nhiên ý nghĩ này nghe có vẻ điên rồ, nhưng nó đã thu hút tôi. Tôi đã cải tạo chiếc ghế này. Từ vẻ ngoài, nó không khác gì những chiếc ghế khác. Nhưng bên trong, lớp khoác cotton nhỏ được thiết kế như một không gian nơi bạn có thể ẩn một người. Đáy và tựa lưng của ghế này, lớp khoác cotton nhỏ của tôi đã thiết kế một số lỗ thông hơi vô hình, nhưng có bộ kết nối bên trong, lại có thể nghe được âm thanh bên ngoài. Bên trong tựa lưng, tôi đã cài đặt một kệ lưu trữ ẩn. Bên trong có các nhu yếu phẩm như bình đun nước và thực phẩm khô. Sau khi cải tạo như vậy, chiếc ghế này không chỉ có bề ngoài, không khác gì ghế thường, và khi cần thiết, một nơi ẩn náu an toàn, có thể chống đỡ một người, ở trong đó an toàn còn vài ngày nữa. Đây không chỉ là một cái ghế, giống như một phòng đơn di động. Tôi chỉ mặc một cái áo, mở đáy ghế ra, lối vào bí mật của ghế, chui vào nơi ẩn náu của tôi. Bên trong tối đen, không khí loãng, nó giống như xây một ngôi mộ. Đây là áo tàng hình của tôi, một khi vào trong, giống như biến mất khỏi thế giới này. Ngay sau đó, ông chủ gọi công nhân. Họ bắt đầu di chuyển những chiếc ghế bành này. Khi vận chuyển, có công nhân phàn nàn ghế nặng bất thường. Trái tim tôi thắt chặt. May mà hắn không nghĩ nhiều, dù sao cái tay vịn này vốn đã nặng rồi. Sau khi xe khởi động, bên trong xe cũng gập ghềnh, có một cảm giác kỳ diệu. Trái tim tôi cũng không yên, không biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Nhưng điều bất ngờ là Phúc Châu sẽ sớm được tái định cư, chờ ở sảnh khách sạn. Kế hoạch của tôi là trong đêm khuya, lén ra khỏi ghế, lặng lẽ vào trong khách sạn. Ai có thể nghĩ, một cái nhìn bên ngoài bình thường, có một người đang trốn chứ, lại bị phát hiện. Tôi chỉ cần nhanh chóng trở lại ghế, giống như qua ẩn cư bên bờ biển, nhanh chóng chui vào vỏ của mình. Kế hoạch của tôi thành công ban đầu. Tôi đã kiếm được nhiều tiền. Trong quá trình lén lút, cảm giác căng thẳng và phấn khích. Và cuối cùng khi thành công, niềm vui không thể diễn tả đó. Tất cả đều làm tôi rất phấn khích. Không lâu sau, tôi phát hiện ra một loại kích thích mới, giải trí thú vị hơn nhiều so với dự tính. Tất cả bắt đầu từ một người Tây vô tình ngồi xuống. Hắn đột nhiên ngồi xuống, thân hình nặng nề đè lên đùi tôi. Nó giống như cơ thể của chúng ta, nếu lớp bên trong mỏng, da vừa khít với nhau. Mạnh mẽ và nặng nề, tôi cảm thấy hắn, mọi thay đổi nhỏ về nhiệt độ cơ thể. Trải nghiệm này, nó khiến tôi cảm thấy phấn khích và thỏa mãn hơn bao giờ hết. Bắt đầu với người đó, mọi loại người ngồi trên ghế của tôi. Nhưng không ai nhận ra, những gì họ làm không phải là đệm ghế mềm, mà là trong đùi của tôi. Trải nghiệm thật phi lý và kỳ lạ. Điều này khiến tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi trong bóng tối. Đầu tôi trống rỗng. Trong không gian khép kín này, tôi bắt đầu dùng da để cảm nhận tất cả những người ngồi phía trên tôi. Một số người có thân hình đầy đặn, cho tôi một cảm giác mềm mại. Một số người gầy như củi, gần như ngồi dưới xương. Tôi có thể thông qua tư thế ngồi của họ, cân nặng và thậm chí cả tần suất thở để xác định họ. Thế giới kỳ lạ này làm cho cái đẹp và cái xấu không liên quan. Trong trường hợp này, tôi bắt đầu đối đầu với số 1. Người phụ nữ trẻ ngồi trên tôi, tạo ra cảm xúc mạnh mẽ. Mỗi động tác của hắn, mỗi hơi thở đều khiến tôi rung động. Ngày đó, một cô gái trẻ hát bài hát vào phòng và ngồi trên chiếc ghế mà tôi đang trốn. Cho đến lúc đó, người phụ nữ đối với tôi là người ngoài tầm với, là một người đàn ông xấu xí. Tôi chưa bao giờ dám nhìn thẳng vào họ, chưa kể giao tiếp với họ. Nhưng bây giờ cô gái xinh đẹp này cứ ngồi trên cỏ của tôi có thể cảm nhận được từng cử động của hắn. Mỗi hơi thở, hắn vô tình đem trọng lượng của mình hoàn toàn giao cho tôi, hưởng thụ một loại riêng tư tuyệt đối, thư giãn và tự do. Trải nghiệm này khiến tôi phấn khích đến mức không thể tự chủ được. Trong chiếc ghế bí mật này, lần đầu tiên tôi cảm thấy hạnh phúc khi được gần gũi với phụ nữ. Hắn tồn tại mỗi cử động nhỏ của hắn. Ngay cả hơi thở của cô ấy cũng hấp dẫn tôi sâu sắc. Tôi bắt đầu tưởng tượng nếu có thể tiếp tục cuộc sống như vậy, cảm nhận niềm vui độc đáo này. Cho dù quên thế nào, tôi muốn ở lại trên chiếc ghế này mãi mãi. Mỗi khi đêm đến, tôi vẫn cẩn thận hành động ở khách sạn, nhưng không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Mặc dù sống trong một không gian nhỏ như vậy, hơi cong cánh tay và đầu gối có thể gây ra đau đớn và tê liệt trong cơ thể, nhưng tôi vẫn muốn
chỉ để trải nghiệm những cảm giác tuyệt vời đó. Tôi như đang yêu. Và mọi người ngồi trên ghế của tôi. Một kết nối độc đáo đã xảy ra trong chiếc ghế tối này. Tôi đã trải qua một loại tình yêu không có cảm giác tức thời. Tình yêu này vượt qua ngoại hình và lời nói. Đắm chìm trong một thế giới cảm giác hoàn toàn khác. Mặc dù tôi đã lên kế hoạch, nhưng cuối cùng tôi nhận ra mình muốn sống ở đây vĩnh viễn, tiếp tục khám phá, mỗi lần một độc đáo. Trong một cuộc họp báo, một huấn luyện viên nước ngoài nổi tiếng quốc tế ngồi xuống ghế của tôi. Mặc dù không thể nhìn thấy hắn, cảm nhận được từng cử động của hắn. Khoảnh khắc đó, một ý nghĩ điên rồ đột nhiên xuất hiện trong đầu tôi. Nếu dùng dao đâm vào tim anh ta từ phía sau ghế, điều gì sẽ xảy ra? Hành động này sẽ không chỉ kết thúc cuộc đời anh ta ngay lập tức, có thể gây ra sóng gió chính trị quốc tế, thậm chí thay đổi tiến trình lịch sử. Nghĩ đến một động tác nhỏ của tôi, có thể gây ra tác động lớn như vậy. Điều này khiến tôi cảm thấy một cảm giác tự hào và quyền lợi không thể giải thích. Tôi đột nhiên nhận ra, mặc dù tôi trốn trong không gian nhỏ bé này, nhưng có sức mạnh tiềm năng để chạm vào trục của thế giới. Ý tưởng này mặc dù bị bóp méo, nhưng anh ấy khiến tôi nhận ra, ngay cả trong những góc khuất nhất, cũng có thể có sức mạnh ảnh hưởng đến thế giới. Nhưng cuộc sống luôn đầy biến số. 9 tháng sau, chủ khách sạn quyết định về nước. Khách sạn được một số công ty Nhật Bản mua lại. Trong loạt thay đổi này, đồ nội thất không còn cần thiết có nghĩa là không dùng, đã được gửi đi đấu giá. Khi nhận được tin này, trong lòng tôi tràn đầy thất vọng và không cam lòng. Mặc dù tôi đã bị mê hoặc bởi vô số trong những tháng này, mọi người từ khắp nơi trên thế giới, nhưng về mặt tinh thần vẫn không cảm thấy thỏa mãn. Khi chiếc ghế của tôi được bán đấu giá, tôi cũng bắt đầu mong chờ một khởi đầu mới. Có lẽ lần này sẽ được mua bởi một người Nhật Bản, đặt trong một ngôi nhà ấm áp. Tôi cũng sẽ có cơ hội thực sự tìm được tình yêu và thuộc về. Đây không chỉ là hy vọng mới của tôi, đó cũng là lý do tôi quyết định ở lại trong ghế. Chiếc ghế của tôi đã được bán ngay sau đó. Cảm thấy may mắn, ghế đã được quan chức cấp cao Nhật Bản mua. Nhà của quan chức cấp cao là một biệt thự nhỏ xinh đẹp. Ghế của tôi được đặt trong một thư viện rộng rãi. Nhưng thay vì nói rằng chiếc ghế này dùng để thư giãn, nó như dành nhiều thời gian làm bạn hơn. Người phụ nữ trẻ và xinh đẹp của anh ấy hầu như ngày nào cũng làm việc trong thư viện, và tôi đang ở bàn của cô ấy. Mỗi người ngồi xuống và đứng dậy. Tôi có thể cảm nhận được nơi ở mới này làm cho tôi cảm thấy rất hài lòng và phấn khích. Hôn nhân thật trẻ trung và đẹp đẽ. Tôi không thể diễn tả bằng lời tình yêu sâu sắc của tôi dành cho cô ấy. Cô ấy không chỉ là người phụ nữ Nhật Bản đầu tiên tôi gặp, cũng có một thân hình hoàn mỹ. Lần đầu tiên tôi thực sự cảm nhận được sức mạnh của tình yêu. Tôi bắt đầu không hài lòng với việc quan sát và lén lút chạm vào cô ta trong bóng tối. Tôi muốn cô ấy biết tôi đang trốn trong chiếc ghế này. Hy vọng cô ấy có thể cảm nhận được sự hiện diện của tôi, thậm chí tưởng tượng có thể đáp lại tình cảm của tôi. Nhưng mong muốn này đi kèm với rủi ro rất lớn. Nếu tôi tiết lộ cho cô ta bí mật của chiếc ghế này, cô ấy có thể hoảng sợ, nói với chồng và người hầu. Như vậy mọi thứ giữa chúng ta sẽ bị hủy diệt. Tuy nhiên, tôi vẫn đấu tranh mỗi ngày, suy nghĩ như thế nào có thể làm cho cô ấy cảm nhận được tình yêu của tôi rõ ràng hơn. Đây là cuộc chạy đua với thời gian, một thách thức đối với số phận.